Đây là những con cò hay những con hạt điếc múa. Với chất liệu gỗ trắng sáng tôi đã tê, tạo ra những vũ điệu duyên dáng từ gỗ. Các điệu múa mềm mại và kỳ diệu trong thiên nhiên. Bạn thích dáng vẻ của con nào nhất nó? Là số mấy? Cảm ơn bạn đã xem. Hãy tặng tôi một lượt thích và đăng ký để không bỏ lỡ bất cứ video nào. Bạn muốn tôi chạm khắc con gì hay tác phẩm gì hãy comment để tôi làm và tặng nó cho bạn.